và cùng tất cả các thầy giáo, cô giáo ở trung tâm giáo dục thường xuyên và một số khoa của nhà trường đến dự. And other teachers in our school come here. Và về phía chuyên gia nước bạn có ngài Daniel, trưởng đoàn chuyên gia cùng 4 chuyên gia và các phiên dịch viên của công ty Văn. And 5 chuyên gia người Áo tư vấn về 5 nghề tại hội trường này, thời gian từ 12 giờ đến 16 giờ 30, 14 giờ đến 16 giờ 30. The meeting today was 210. The first one is the student. This is all the trainers. Ở lớp 2D chúng ta tham quan từ hội trường B sang nhà xưởng hàng tầng 2, chúng ta lên tầng 3 và xuống tầng 1 và kết thúc tại khoa công nghệ ô tô. Và đoàn thứ hai là K2B và K2C tham quan ngược lại. Chúng ta từ đây xuống. Gentlemen, good afternoon everyone and good health. Welcome to our orientation day held by Austrian instructors, Vocational School number 19 and CĐN19 High School. My name is Daniel, the team leader of the instructor team, and I'm in charge for domestic, industrial, electrical workshop. Instructor for welding workshop, Mr. Ronnie Friedel. Instructor for mechanic workshop, Mr. Horst Fritz. Last but not least, also in phase 1 and phase 2, building a farm, my company with CΔN from bilateral relationship are supporting and providing new modern learning and teaching devices for different vocational schools under Ministry of Defense. Vocational School number 19 in Taiwan is the first school in phase 2. Hiện tại thì chúng tôi đang làm việc trong dự án ODA 7 ở Việt Nam ạ. Dự án này cũng là hợp tác giữa hai chính phủ Áo và Việt Nam trong giai đoạn 2. Và tôi tin chắc rằng là chúng tôi đã làm rất là thành công ở trong giai đoạn 1. Và trong giai đoạn 2 này thì công ty Vam, công ty của chúng tôi thì cùng với sự nỗ lực song phương của hai quốc gia đang cố gắng ủng hộ như là cung cấp những cái thiết bị dạy và học cho các em học sinh ở trường nghề. Và trường nghề chúng tôi chính là trường đầu tiên ạ. Chúng ta hãy nhìn vào cái tiềm năng của nghề điện trong tương lai ạ. Thì tôi có thể nói với các bạn rằng nghề điện trong tương lai rất là tiềm năng và rất là quan trọng ạ. You can see that we are using electricity everywhere, at home, in school, and in the street, in the factory, and so on. I think it will be okay for us to live without electricity in one day, but what about 1 week, 1 month, or 1 year? Các bạn cũng có thể thấy rằng là chúng ta đang sử dụng điện ở tất cả các mọi nơi ạ, ở nhà, ở trường học, ở bệnh viện, ở các nhà máy xí nghiệp, đúng không ạ? Và tôi nghĩ rằng là sẽ không phải là một vấn đề to lớn lắm nếu như mà chúng ta sống một ngày mà không có điện. Thế nhưng câu hỏi đặt ra đây là nếu như 1 tháng hoặc là 1 năm thì sẽ thế nào ạ? I'm sure we can't do our business without electricity. I give you some examples. If a factory is out of electricity one day, it can lose millions of dollars. And without electricity, the bank can't transfer money as usual. A lot of works will be still, so it is easy for us, for all of us to see how important is electricity in our lives. We are really depending on electricity and can't live without it. Và tôi chắc chắn rằng là chúng ta sẽ không thể hoàn thành các cái công việc của mình nếu như mà không có điện. Tôi có thể đưa cho các em một số ví dụ như là một nhà máy nếu như mà trong một ngày không có điện thì nhà máy này có thể mất tới hàng triệu đô la. Cũng như là nếu như mà ở ngân hàng nếu mà không có điện thì riêng những cái việc là thanh toán chuyển khoản sẽ không được thực hiện và sẽ có rất là nhiều các công việc sẽ bị trì hoãn lại. Vì thế rõ ràng là chúng ta có thể thấy được rằng là cái sự vai trò quan trọng của điện như thế nào trong cuộc sống của chúng ta, và chúng ta không thể phủ nhận được cái thực tế là ngày nay chúng ta đang phụ thuộc vào điện và không thể sống nếu như không có điện ạ. As I said before, electrician area is very potential. You can see Vietnam is developing very fast in every sector. It's a good signal and we are all happy about it. Therefore, it also means the demand of good skilled professional workers is very high and electrician work is not an exception. You might be said about, but we need to see the fact about electrical systems in Vietnam. Như tôi đã nói thì nghề điện là một trong những nghề mà rất là có tiềm năng ạ. Như các bạn đã thấy đây, Việt Nam đang phát triển rất là
này sẽ không phải là một ngoại trừ ạ. Và có thể là chúng ta sẽ cảm thấy buồn một chút khi mà chúng ta nhìn về cái thực trạng về ngành điện của Việt Nam. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ có thể nhìn cái bộ số bức tranh như ở trên graphic ạ. You can see the photos on the screen. I would like to show you the pictures of electrical systems in developed countries in the world. So you can see the comparison. For sure, I know we don't want to see. Và các em học sinh cũng như các thầy giáo xin nhìn lên trên bảng ạ. Đây là cái hệ thống điện ở các nước đang phát triển ạ. Và có lẽ là ở đây thì chúng ta cũng có thể đã tạo ra được một số cái sự so sánh khi mà nhìn vào hai bức tranh này rồi, đúng không ạ? Và thực sự là tin chắc là không ai trong số chúng ta đây muốn nhìn thấy những điều như thế này ạ. We need to build up the quality, effective and safe electrical system. That is the mission of every electrician. One more time, I want to say it again, that electrician job is very important and potential, and Vietnam in the future really needs professional electricians. Và chúng ta thực sự là phải cần xây dựng lên cái mạng lưới điện mà hiệu quả cũng như là an toàn và phải đẹp nữa ạ. Và đây thực sự là sứ mệnh của những cái người làm thợ điện. Một lần nữa thì tôi muốn nhắc lại là nghề điện thì rất là quan trọng và tiềm năng, và Việt Nam trong tương lai thì sẽ rất cần những người thợ điện chuyên nghiệp ạ. Changing the installation will save up 30% of electricity. As we can see on the left side, changing to the right side will save 30% of electricity. Và các bạn nhìn lên trên màn hình ạ, thì riêng vào cái việc mà chúng ta lắp đặt điện tốt thì có thể tiết kiệm đến 30% điện năng ạ. Let's talk about the devices that we bring here to school number 19 and other schools under project ODA 7. They are all new equipment and model equipments that Austria and other developed countries are using. About the equipment to learn and teach electricity, I will show you when we visit the workshop. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng xem những cái thiết bị mà nước Áo đã cung cấp ở trong trường nghề 19 cũng như là các trường nghề khác ở trong dự án ODA 7 ạ. Và hầu hết và tất cả các cái thiết bị này đều mới và hiện đại và Áo cũng như là các nước đang phát triển sử dụng. Và về những cái trang thiết bị này thì khi mà chúng ta đi thăm các xưởng thì chuyên gia sẽ giới thiệu hướng dẫn cho chúng ta. I'm sure that teachers from school number 19 as well the other school will try their best to create full-scale electrical generations. I hope that after you graduate from vocational school you will be professional electricians to serve Vietnam and have the chance to work all around the world. Và tôi tin chắc rằng là các thầy cô giáo ở trường nghề 19 cũng như là các cái trường nghề khác sẽ nỗ lực hết mình để tạo ra những cái người thợ điện chuyên nghiệp cũng như là có kỹ năng làm việc tốt. Và tôi hy vọng rằng là sau khi các em tốt nghiệp ở các trường nghề ra thì các em sẽ trở thành những người thợ điện thực sự chuyên nghiệp, có thể phục vụ cho Việt Nam trong tương lai và cũng sẽ tạo cơ hội cho chính mình để đi làm việc ở nước ngoài ạ. The possibilities in electricity are limitless. You can work all around the world. Of course, choosing vocational school number 19 in Taipei will be a right choice for the future. Và cái tiềm năng thì là vô hạn ạ. Nếu như bạn có thể làm việc ở trên khắp thế giới thì tôi nghĩ rằng nơi mà bạn có thể bắt đầu đầu tiên đó là trường nghề 19 và đây sẽ là một lựa chọn đúng đắn ạ. I hope are clear about how important electricity is, how potential of its job in the future. If you have any questions, please raise your hands up in the air. Tôi hy vọng là các em học sinh ở đây đã rõ về cái việc đó là cái tầm quan trọng cũng như là cái tiềm năng của nghề điện trong tương lai. Và nếu như bất kỳ các em học sinh nào có câu hỏi thì xin mạnh dạn giơ tay ạ. Xin chào quý vị đại biểu cùng toàn thể các thầy, các cô và các bạn học sinh. Em xin giới thiệu là tên là Vũ Đại, rất là hai bên trường nghề 19 quốc phòng. Bạn kia quay lên nào. Vâng, em có một câu hỏi thế này ạ. Từ đây là về ngành điện thì em cũng được biết là nó rất phổ biến ở Việt Nam, và em muốn hỏi là để học ngành này không có và sau này ra trường có tiềm năng về việc làm không? Yeah, first of all, thank you for the question. The skills for sure should be, they should be a good hand worker, and of course they need to be really good mathematicians. Về cái kỹ năng mà em cần phải có khi mà học ở trường nghề để mà trở thành một người thầy điện giỏi ấy, thì đầu tiên là mình sẽ cần phải thông thạo cái kỹ
kỹ năng về những cái công việc mà rất là đơn giản chân tay, rất là phải đơn giản và thành thạo. Sau đó thì em cũng cần phải cố gắng học thêm tính toán nữa trong cái khả năng tính toán của mình. Và còn về cái what about the potential? Yeah, the potential, as I already said, is very high. When you are a food electrician and you finish your exam during vocational school, you can work all around the world. You can work for a Vietnam company and go to each other country and bring some money into the country Vietnam. Về tiềm năng thì như thầy đã chia sẻ rồi thì là nó rất là lớn ạ. Nếu như mà em là một người thể hiện giỏi thì là mình sẽ cái tiềm năng nó rất là lớn, nhưng mà mình phải có những cái tay nghề cao. Thì khi mà có tay nghề cao thì em không chỉ có thể làm được việc ở Việt Nam mà em có thể làm được ở cả nước ngoài và có thể mang kiều hối về nước. Of course, you can choose whatever you want. You see on the screen now, on the left, right side, there is fixing handies. I think every one of you have a handy, and everyone need to repair it, and everyone need to assemble new handies and new technology. That's just one of a million potential parts. Và em có thể nhìn vào cái bức ảnh ở góc bên kia, đấy là về cái điện thoại của chúng ta đúng không? Đây cũng có thể là một trong những cái nghề điện rất là phổ biến khi mà chúng ta nhu cầu sử dụng điện thoại ngày càng cao, và nó sẽ là một trong những cái nghề mà chúng ta có thể phục vụ ạ. Also on the right side, we see the programming of robots and the programming and installing of automation engineering. Và các em cũng có thể làm một số cái công việc, ví dụ như là mình làm công việc là lắp đặt. Is the question answered? Em còn câu hỏi gì nữa không? Câu hỏi chuyên gia đã làm rõ chưa? Có còn thắc mắc gì nữa? Chúng ta có thành giả giơ tay ạ. Chuyên gia sẽ trả lời hết ạ. Vừa đây đẹp đấy. Nếu như mà không có các bạn học sinh nào có câu hỏi tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển sang phần tiếp theo về hiện tại nào. Nghe có câu hỏi không ạ? Thôi ạ. Nếu như chúng ta không có câu hỏi thì chúng ta sẽ chuyển sang phần tiếp theo. Okay, so now switch to the next. Please welcome Mr. Thomas Saka from EC Workshop. Và bây giờ xin chào mừng ngài Thomas đến từ xưởng điện lạnh ạ. Xin chào tất cả quý thầy cô và các em học sinh. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Thomas và tôi đến từ xưởng điện lạnh. Và ở giai đoạn đầu của dự án ODA này, tức là giai đoạn thứ nhất vào năm 2010 thì Thomas đã đến Việt Nam, và đây là lần 2 mình quay trở lại và tiếp tục cái giai đoạn thứ 2 của dự án ODA lần này. Và các em học sinh đang có mặt tại đây, các em có thể hỏi bất kỳ câu hỏi nào có thể liên quan đến ngành điện lạnh của thầy, và tức là sau cái bài thuyết trình của thầy, các em có câu hỏi gì thì em đã hỏi. So what is refrigeration? It's basically the transport of energy from a low level to a high level. Và đầu tiên là thầy muốn giới thiệu thầy muốn mô tả những cái kiến thức cơ bản nhất về như thế nào thì gọi là kỹ thuật điện lạnh. Kỹ thuật điện lạnh về công nghệ điện lạnh đầu tiên thì đó là cái sự trao đổi nhiệt từ cái cấp độ này đến cấp độ khác, ví dụ như từ cấp độ
độ cao. Using the Joule-Thomson effect, you might have were a student in physics. Và sẽ sử dụng như là các em có thể tưởng tượng như là khi mà môi chất lạnh lại thì khi đó thì sẽ không khí trong đấy sẽ giãn ra, tức là lúc đấy tức là áp suất sẽ giảm đi. The first refrigeration systems were set up in breweries in Germany in 1870. Và cái hệ thống liên quan đến điện lạnh lần đầu tiên được sử dụng trong thương mại đó là vào năm 1870 tại các nhà máy bia của Đức. And until now, it principally revolutionized the way we consume food and we transport food and which different kinds of food we are able to buy. Và ngày nay thì cùng với cái sự phát triển của cái ngành điện lạnh thì cái đó liên quan đến về thực phẩm thì điện lạnh thì đóng vai trò rất quan trọng. Ví dụ như là mình cần làm đông thực phẩm hay là bảo quản lạnh. In Vietnam, I would say it's especially the export of fish and seafood which requires a huge amount of refrigeration systems. Và thực tế thì ngay tại Việt Nam thì nước chúng ta là nước có rất nhiều hải sản và cá như là cá và tôm, vì thế nên là cái hệ thống đông lạnh là rất cần thiết. Also, the growth of supermarkets that are more in Vietnam require refrigeration systems. Và đặc biệt ngày nay ở Việt Nam chúng ta thì ngày càng có nhiều siêu thị, vì thế nên là cái hệ thống đông lạnh là điều rất cần thiết. I'm talking in particular about refrigeration because air conditioning is something you can learn in 3 weeks, but refrigeration is something where you really can make money with if you're a good and skilled worker. Và khi mà lắp đặt một hệ thống về điện lạnh đơn giản thì chỉ trong khoảng 3 đến 4 tuần là các em có thể học được. Tuy nhiên để lắp những hệ thống mà phức tạp thì đó là cả một quá trình. You see some pictures of a butchery, a big one, or a big fruit disposal. Như quý vị, quý thầy cô và các em có thể nhìn thấy trên màn hình, đây là hai cái hệ thống rất là tiêu biểu về đông lạnh, ví dụ đông lạnh thực phẩm và chứa như là hoa quả. As there are pretty few refrigeration technicians in Austria, our salary at my home is very, very good. Và cái nước Áo là nước của các thầy ở đây thì cái mức lương cho một người thợ ở bên lĩnh vực điện lạnh thì rất là cao và có thể là khoảng là lớn hơn 30%, có thể là cao hơn 30% so với các ngành kỹ thuật khác. Due to Vietnam's economic growth of 8 to 10%, I expect the same or higher salary for Vietnamese people. Và như thầy đã được nghe bởi các thầy ở Việt Nam thì ngay ở Việt Nam mình thì cái mức lương cho các thợ điện lạnh thì cũng tương đối cao. I also think that in the future, in the near future, Vietnamese refrigeration technicians will be the first one who will be given a car. Và anh rất hy vọng và thầy rất hy vọng là trong tương lai gần ở Việt Nam chúng ta thì sẽ ngày càng có nhiều những thợ về điện lạnh ngành nghề, đặc biệt là có thể có các công cụ hỗ trợ cho ngành điện lạnh, ví dụ như là vận chuyển của ô tô. Because we cannot bring the systems to our workshop. We have to go there, and so we need cars to drive there and bring our tools and equipment there. Bởi vì là hệ thống điện lạnh thì có rất là nhiều thiết bị và có những cái loại thiết bị rất là lớn nhỉ. Vì thế là để cho việc vận chuyển thì mình cần đến cả ô tô để vận chuyển từ nơi này đến nơi khác để các thiết bị liên quan đến điện lạnh. There are some pictures of huge refrigeration systems we unfortunately do not have in our workshop. Và như quý thầy cô, các bạn và các em thì có thể nhìn thấy trên màn hình, đây là hai cái hệ thống lọc lạnh lớn. Tuy nhiên thì có một điều không may mắn, đó là hiện tại thì ở xưởng mình thì chưa có hai cái thiết bị này. But in our workshop we have a similar
springs and other refrigeration facilities. Tuy nhiên thì ngay ở xưởng điện lạnh tại trường số 19 này thì chúng tôi đã cung cấp những cái hệ thống điện lạnh tương tự như thế này nhưng mà với cái kích cỡ nhỏ hơn. So what will you learn in our workshop here? Thế thì vấn đề đặt ra là các bạn sẽ học được gì từ xưởng điện lạnh, từ cái ngành điện lạnh? You will do a lot of soldering. Và những kiến thức tại xưởng như là những kiến thức về, đầu tiên là những kiến thức kỹ năng về hàn. Learn how to do basic mechanics with mostly with metal. Và tiếp theo đó là những kiến thức cơ bản về cơ khí. Because every refrigeration or cooling system needs electric wiring, you will also be educated in wiring automated systems. Bởi vậy nên là khi mà học về điện lạnh thì các bạn cũng sẽ được học về những các kiến thức liên quan đến lắp đặt mạch điện và các hệ thống tự động. And how different kinds of electric motors work from one phase to three phase motors. Và bên cạnh đó thì các bạn cũng sẽ được hướng dẫn về các loại motor điện, ví dụ như là từ 1 pha cho đến cả 3 pha. Furthermore, the basic refrigeration techniques is a lot of physics. Và đặc biệt khi mà học ở ngành điện lạnh các bạn sẽ được học những kiến thức chuyên sâu về vật lý. Also, there is an environmental issue. We and my teachers, which are my colleagues, we want to give to the students is that refrigeration techniques causes a lot of global warming. Và một vấn đề rất là quan trọng đó là những vấn đề liên quan đến môi trường. Và khi mà các bạn học các ngành của chúng tôi, đặc biệt là các ngành về điện lạnh, thì các bạn sẽ được hướng dẫn chi tiết về những vấn đề mà liên quan ảnh hưởng đến cả môi trường. So to stop the raise of the sea levels and the flooding of the Mekong Delta and the River Delta, we have to work very clean and safe. Vì vậy để giảm thiểu cái lượng khí thải ra môi trường thì việc cần thiết đó là chúng ta cần làm việc và có cách để làm việc sao cho thật hiệu quả và làm cho không khí trong lành. The goal of the education here is that you do not just understand the left picture, that you also understand and can calculate the right one. Và như các bạn có trên màn hình, ở bên trái đây là cái hệ thống làm lạnh từ cấp độ sơ cấp, tức là đơn giản. Và ở bên tay phải đó là hệ thống phức tạp hơn, tức là khi học điện lạnh thì các bạn sau thời gian đầu các bạn sẽ được tìm hiểu những cái hệ thống đơn giản và sau đó thì sẽ được nâng cao dần. Western countries, refrigeration systems and cooling air conditioning systems take up to 50 to 20% of the whole energy consumption. Và ở những cái nước phương Tây thì cái năng lượng tiêu thụ của cái ngành điện lạnh thì chiếm từ 15 cho đến cả 20%. Professional calculating and professional installation of these systems would save a lot of energy in the future. Bởi vậy mà khi mà chúng ta có những cái tính toán thì sẽ tiết kiệm rất là nhiều năng lượng. You will also do a lot of calculating, as I mentioned before. Và khi học điện lạnh thì các bạn sẽ được tìm hiểu và các bạn sẽ được một cách chi tiết, nhưng các bạn có thể nhìn thấy trên cái biểu đồ này cách tính toán xem là chúng ta sẽ sử dụng như thế nào. So this diagram, and you have to understand in the end, you should understand what happens inside our systems, inside compressors, and inside our tubes. Và một điều thú vị nữa là các bạn không những có thể đoán được trên biểu đồ mà các bạn có thể biết được là phía trong những cái máy nén hay là cái ống thì nó sẽ hoạt động như thế nào. Yes, thank you. If you have any questions for the job opportunities, ask me now. If you have technical questions, ask me in the workshop when we meet later. Và bây giờ là thời gian dành cho câu hỏi. Các bạn mà có câu hỏi nào thì các bạn vui lòng hỏi và chúng ta sẽ trả lời. So, thank you and nếu
bạn không có câu hỏi nào thì chúng tôi sẽ chuyển sang. Cảm ơn bạn. Tôi có câu hỏi về nghề lạnh. Đó nghĩa là thầy cho tôi hỏi là so về nước áo của thầy thì một nghề học với nghề lạnh đó là cần bao nhiêu lâu thời gian thì mới có thể trở thành nghề. Yes, to be a technician, never stop. You will never allowed to stop to learn. Vâng, nếu mà bạn muốn trở thành một người thợ lành nghề thì bạn cần luôn luôn học hỏi. But to finish your basic education, it takes 3.5 years, and you do parallel working in a company and going to school. Và như ở Áo ạ, một khóa học điện lạnh cho một người thợ ở mức độ cơ bản thì sẽ mất là 3 năm rưỡi. Và trong quá trình đấy thì các bạn thời gian đầu thì các bạn sẽ học, và thời gian tiếp theo thì các bạn sẽ được đi thực tế và đi làm công ty. What you learn in school is the theoretical background. Working on systems, you get the practice, but the practice takes some time. You have to see a lot of different systems that you get a lot of practice. Là ở trường thì các bạn sẽ được quản những cái cơ bản lý thuyết đó thì các bạn sẽ thực hành, tức là lý thuyết và thực hành sẽ đi đôi với nhau. Còn thầy cho hỏi là sau khóa học đó thì mức lương mà trả cho một người thợ đó thì cao không? And it always depends if you work in a workshop or if you work outside. But I would say 80% work outside. Về vấn đề lương thì điều đó còn phụ thuộc vào là bạn làm ở xưởng hay là bạn làm bên ngoài, nhưng mà anh tin chắc là khoảng 80% thì các bạn sẽ làm ở bên ngoài. And as you've been asking for the salary in Austria, it's about 2,000, 2,100 after finishing. Và như ở Áo ạ, mức lương cho một người thợ lành nghề, một người thợ mà sau khi kết thúc khóa học là 3 năm rưỡi thì mức lương sẽ rơi vào tầm 2.500 euro. Có bạn nào có câu hỏi nào không? Nếu các bạn mà không có câu hỏi nào, chúng tôi xin được chuyển tiếp sang chuyên gia tiếp theo. Thank you, Gavan. Morning, everyone. Xin chào, Servus. I'd like to start my presentation with welding. And first, I'd like to introduce something about welding. So, the main thing, what is welding? So, first of all, welding is a process that joins materials, usually metals
works by causing coalescence. Mà trong quá trình mà được ép các kim loại và để tạo ra một mối thống nhất ạ. So that one is often done by melting the workpieces with or without active material, what we can see here. Thông thường thì chúng ta hàn bằng cách là làm nóng chảy kim loại và để chúng ta sử dụng hoặc kim loại phối. But welding is a little bit more than to bring materials together. Welding is a part of our life to bring people together. Thì không chỉ có như vậy mà hành có ý nghĩa hơn như thế nữa, bởi vì hành phải mang con người sẽ trở thành gần nhau. Good. Okay. So what we can see here on the picture, this is for example a welder, okay? And the welder has to work in a specialized way. So on the right side you can see here, there is the weld, and right at the bottom you can see the workpiece, what we have done. Các bạn nhìn thử ảnh và rồi các bạn có thể nhận thấy ở đó là một thợ hàn nhé, và anh ta làm việc cách một cách đặc biệt đấy. Thì tôi cũng thành anh tìm được thì đó là khí ga, bên những cái cảnh dưới là thì đó là phôi mà chúng ta tạo ra. So what you can see here, the workpiece, for example, it has this shape, but it can also have a different shape, like metal plates, like tubes, like shape tubes, like solid tube, and something more. Thì trên ảnh các bạn thấy đó là đầu mối hình chữ T, mà trên thực tế các bạn có thể làm với nhiều hình dạng khác nhau, ví dụ như là làm với ống, với ống tròn, hoặc là làm với các dạng thép hộp. But I have a question to you, because you're asking sometimes our interpreters or our instructors, but now I'd like to ask you, who has a knowledge about welding? Tôi câu hỏi với các bạn đó là có ai có hiểu biết về hàn không ạ? Just raise your hands. Có một chút về hàn thì sẽ lên. Okay, one. No experience about welding? Không có ai có. No experience? Okay. Yeah, then I'd like to know. So, I'd like to go on with the description of welding, okay? So, the welders use different welding processes. Tiếp tục với mô tả về nghề hàn, thì hàn thì được sử dụng với hàn thường có rất nhiều công nghệ hàn khác nhau. They are also working with different material. That means, for example, stainless steel, copper, aluminium, and so on. Thợ hàn thì cần phải làm việc với rất nhiều loại vật liệu khác nhau, như là đồng, nhôm, thép hoặc là thép không dỉ. And also the welder use different positions. For example, it could be like this. The welder use like this. Okay, this position. Chúng ta có thể hàn với nhiều tư thế khác nhau. But welder can also weld in this position. Okay, like this. Okay. Có thể hàn với tư thế đây gọi là hàn trần. So, and also for such things, it's absolutely important that the welders are required to wear safety gear. Điều rất quan trọng đối với một thợ hàn đó là chúng ta luôn luôn phải mặc quần áo bảo hộ. On top of that, the welder has also more than this to do. For example, to conducting and inspections about the weld what it did. Ngoài ra, một thợ hàn thì phải thực hiện được rất nhiều các nhiệm vụ khác nhau, ví dụ như là phải biết kiểm định mối hàn. For example, you're a welder, okay, and you weld the weld. Then you have to check if this what you have done is good enough or not. You have to check the quality, and you have to know if it's wrong, what you can do to solve the problem. Ví dụ sau khi các bạn hàn xong thì các bạn phải kiểm tra lại mối hàn, xem mối hàn mình hàn là đúng hay chưa, có chính xác hay không, và nếu như có vấn đề xảy ra thì chúng ta phải biết cách xử lý. More than this, he's specializing in different areas of welding. Ngoài ra, thợ hàn thì cần phải chuyên môn hóa tất cả các lĩnh vực liên quan đến ngành hàn.
a welder has to perform his hand welding because, for example, if you're a good welder, you always have to stay on the top of the level. Ngoài ra thì một thợ hàn thì luôn luôn phải nâng cao tay nghề của mình. Ví dụ như là khi các bạn hàn thì các bạn luôn phải giữ được cái mức độ kỹ năng của mình luôn đạt được mức độ cao nhất. And that means training. Điều đó có nghĩa là chúng ta phải liên tục thực hành và đào tạo. Now I'd like to talk about the skills. Which skills are required to be not a welder, I mean a good welder? Tiếp theo thì tôi sẽ nói đến vấn đề đó là các kỹ năng cần thiết cho một thợ hàn để trở thành một thợ hàn tốt ạ. He must be worked unsupervised. Đầu tiên một thợ hàn thì cần phải làm việc đúng cách, cần phải làm việc độc lập. Being deft and coordinated. Khéo léo và biết cách sắp xếp ạ. And one of the most important things, what you can also learn here in the school number 19 in our welding workshop, is to understand technical plans and drawings. Một điều rất quan trọng mà các bạn có thể học được tại trường nghề số 19 này đó là các bạn có thể đọc hiểu các bản vẽ kỹ thuật của ngành hàn. For example, if you are a good welder and you can't understand the drawing, it's nonsense. Ví dụ nếu các bạn là một thợ hàn và các bạn không thể đọc hiểu được một bản vẽ kỹ thuật thì các bạn không phải là thợ hàn. Good. More than this, you have to bring professional work with you and responsibility about your duty. Ngoài ra thì các bạn làm việc thì cần phải làm việc một cách chuyên nghiệp và phải có trách nhiệm với công việc của mình. So, after that, I'd like to talk about the job opportunities what you have as a welder because it's a really wide field. Okay. Hôm nay tôi xin chút về các cơ hội nghề nghiệp của ngành hàn. For example, you can work in a maintenance. That picture what it shows us is, for example, this is a bicycle on the red side. For example, it's a broken, you have to repair it. You can't do it if you know how. Đầu tiên đó là các bạn có thể làm việc tại các xưởng bảo dưỡng. Các bạn nhìn trên này thấy đây là một phần của một chiếc xe máy đã bị hỏng và khi các bạn hiểu được thế nào là hàn thì các bạn có thể sửa chữa được nó. The next one shows us on the left side welder on a skyscraper. Đây là bức ảnh về hàn tại các công trường ạ. Manufacturing, for example, this is a frame of a car. Còn đây là sản xuất cái khung của ô tô. Hydropower plant, the tube inside. Nhà máy sản xuất điện và hàn trong các đường ống ạ. Aircraft construction. Lắp ráp máy bay. The welder on the right side, you can see he has to work a little bit more specialized than the welders before because he has to weld free of dust. Các bạn nhìn vào bức ảnh bên phải, các bạn có thể thấy đó là thợ hàn đang làm việc ở trong một môi trường rất là đặc biệt và môi trường đó để không được có bụi. The next picture is a bridge. We also have it here in Vietnam and all over the world. Tiếp theo đó là xây dựng cầu, một ngành rất là phát triển ở Việt Nam và trên thế giới. Pipeline construction to transport oil and gas, for example. Xây dựng đường ống, ví dụ như là đường ống để chuyên chở dầu hoặc là khí. Shipbuilding. Nên công nghiệp đóng tàu. It's also a possibility, for example, to work here in Vietnam in a shipbuilding factory. Công nghiệp đóng tàu là một ngành rất có triển vọng ở Việt Nam. Robot welding. Sử dụng robot để hàn. And cutting. So, what has cutting to do with welding? Và cắt, tại theo các bạn thì cắt đó, chúng ta phải làm gì với cắt khi mà chúng ta đang nói đến ngành hàn? Yeah, of course, we need the workpieces. No workpieces, no welding. Tất nhiên chúng ta cần đến bởi vì là chúng ta cần phải cắt để có thể lấy phôi để hàn, nếu như không có phôi thì không có gì để hàn. Yeah, that's a short
about welding, what you can do, about the job opportunities. Now I'd like to go further to the job situations. That means đó là một chút về ngành hàng ở một chút về cơ hội nghề nghiệp của ngành hàng. Bây giờ mình sẽ nói đến một chút đó là về tình hình nghề nghiệp về ngành hàng. So that means we have here many Vietnamese people, but less educated welders. Như các bạn đã biết đó là Việt Nam là một nước có nguồn nhân lực dồi dào nhưng mà lại rất thiếu thợ hàn. That means also less knowledge about the new technology what we have here in Vietnam. That means submerged arc welding, that means arc welding, that means robot welding, TIG welding, cutting systems, like this picture. Có nghĩa là Việt Nam rất thiếu những thợ hàn lành nghề và có hiểu biết về các công nghệ kỹ thuật cao, hàn thuốc chìm hoặc là hàn thủ quang điện hoặc là hàn robot. But we need it. The welders, the high specialized welders. We need high qualified welders. They are required here in this country. Đất nước chúng ta đang có nhu cầu rất cao về thợ hàn ngành nghề và được đào tạo một cách bài bản. And if you'd like to be a welder, for example, you have to come to this school, number 19. It's necessary. Nếu các bạn muốn trở thành một thợ hàn giỏi thì hãy đến trường nghề số 19 ạ. Because we have the new equipment here. Bởi vì ở trường số 19 thì chúng ta có những thiết bị rất hiện đại. We have it here and we know how to operate. Chúng ta có những thiết bị rất hiện đại được mang đến và chúng ta biết cách vận hành nó. To support your levels, to support the levels of the country. Để có thể nâng cao tay nghề của các bạn và hỗ trợ đến phát triển đất nước. And after this graduation, you have also the possibility to work in one of this field what I show you. Sau khi tốt nghiệp thì các bạn có thể làm việc trong những lĩnh vực mà tôi đã chỉ cho các bạn thấy. Because we have the best trainers here with the knowledge, the theoretical and the technical knowledge. Bởi vì ở đây chúng ta có những giáo viên được đào tạo rất chỉ là bài bản và có kỹ năng tốt nhất. School number 19, a place to be. Okay, thank you. If you have a question, please raise your hands. I'm here for your service. Câu hỏi gì không ạ? Questions? Questions? Okay. Thank you. Cảm ơn. Xin cảm ơn tất cả các bạn. And I'd like to go with Mr. Horst. Em ơi, giới thiệu. Horst. Good afternoon, ladies and gentlemen. It's my great pleasure to be here today, and you can see the lovely face of the students. Kính thưa các quý vị đại biểu, các thầy cô và các bạn học sinh, tôi rất hân hạnh có mặt tại đây ngày hôm nay để trong buổi giao lưu với lại các học sinh. Let me introduce myself first. Tôi xin được giới thiệu. My name is Mr. Horst. Tôi tên là Horst. I'm an instructor in mechanic workshop. Tôi hiện nay đang là chuyên gia chuyển giao công nghệ trong xưởng cơ khí. I was working in Vietnam in phase 1. Tôi đã từng làm việc ở Việt Nam trong giai đoạn 1 của dự án này. Your country is very lovely. Đất nước các bạn thì rất là tuyệt vời. And the people are very friendly. Và mọi người rất thân thiện. I'm so happy to come back and work in your country again. Tôi rất vui mừng vì có cơ hội trở lại Việt Nam và làm việc ở đây. For the phase 2.
Đâu ra là hai của dự án này ạ? I'm glad to work in vacation school number 19. Tôi rất hân hạnh được làm việc tại trường trại nghề số 19. The teachers are very nice here. Giáo viên ở đây thì rất thân thiện và giáo viên tận tận. It comes to me as a great chance today to share with the students from here, CΔN High School about the future job career in the mechanic area. Hôm nay là một cơ hội tuyệt vời khi tôi có thể chia sẻ với các bạn học sinh tại trung tâm giáo dục thường xuyên Kiến Sương về nghề nghiệp tương lai trong lĩnh vực cơ khí. To make you have a clear picture about the mechanic career. Để các bạn có thể dễ hình dung hơn về nghề cơ khí. I would like to explain the applications of mechanic to your life. Tôi muốn giải thích một chút về ứng dụng của nghề cơ khí trong cuộc sống. For example, making every piece was made from steel. Ví dụ là tất cả những dụng cụ mà được làm ra từ thép, sắt hoặc thép. By using lathe and milling machines. Chúng ta đều có thể sử dụng máy điện hoặc là máy phay. Everything relates to cutting and making metal is called mechanic. Tất cả những gì liên quan đến cắt bỏ kim loại thì đều có thể được gọi là cơ khí. I would like to explain the bigger application that we use mechanic for instance making microscope, money printing machines, weapons, and hydropower machines. Ngoài ra thì cơ khí còn có những ứng dụng lớn hơn như là trong sản xuất kính hiển vi, máy in tiền hoặc là vũ khí hoặc là trong sử dụng trong nhà máy thủy điện. The mechanic engineering is exactly work. You must measuring lots of times the work pieces. Cơ khí còn là một ngành đòi hỏi và chính xác rất là cao và các bạn phải kiên trì và tỉ mỉ để đo đạc lại nhiều lần. And you work on machines, example lathe, and drilling and milling machines. Các bạn sẽ có cơ hội làm được với trên máy điện, máy phay. This is a milling machine. Đây là một máy phay ạ. Các bạn đã nhìn trên màn hình ạ. This is also a milling machine. Vâng, đây cũng là máy phay. These two. This is a lathe machine. Đây là một máy điện. This is a carpet with a workpiece. Đây là một dao cắt ạ, dao cắt với lại phôi ạ. This is drilling. Đây là máy khoan. Sorry. According to my experiments, knowledge, the industry in Vietnam is developing rapidly. Theo kiến thức và kinh nghiệm của tôi thì nền công nghiệp Việt Nam hiện nay đang phát triển rất là nhanh. Mechanic engineering becomes more and more important value. Ngành cơ khí đang trở nên ngày một quan trọng. And I hope that after graduation, the student can be a good skilled worker or a professional maintenance man, welder, miller, lathe operator, or grinder. Tôi hy vọng là sau khi tốt nghiệp các bạn có thể trở thành công nhân lành nghề hoặc là thợ bảo dưỡng chuyên nghiệp hoặc là các thợ hàn, thợ may ạ. I hope you can create more devices which will be very useful for your lives. Tôi hy vọng là các bạn có thể tạo ra được những công cụ hữu ích trong cuộc sống. I saw myself, a lot of people here with a high voltage cell. Example, I had a teacher in High Kong. He made for his 7-year-old son a sheet car. Tôi thấy thì ở đất nước các bạn là có rất là nhiều con người có tiềm năng ạ. Đối với tôi đã từng thấy một câu chuyện là ở trường ở Hải Phòng và một giáo viên ở đấy đã làm cho cậu con trai 7 tuổi của anh ấy một chiếc xe hơi bằng thép ạ. I think not a lot of people can do this in my country. Tôi nghĩ là không có những người trên đất nước của tôi có thể làm điều này. My first profession that I learned was a lathe operator. Tôi khởi nghiệp với
40 years Amendment Certificate for Mechatronic Technology. Sau 40 năm thì tôi mới có một cái bằng về cơ điện. It's never too late to go back in a technical school. Đã không bao giờ là quá trễ để đi học. Knowledge comes not from alone. Kiến thức thì không phải tự đến được. A technical school is very important for the future from young people. Một trường dạy kỹ thuật là rất quan trọng đối với lại thế hệ trẻ. That's the end of my presentation. I hope you understand what is mechanic and its carrier, as well as the application. Bài thuyết trình của tôi đến đây là kết thúc ạ. Tôi hy vọng các bạn có những hiểu biết cơ bản về ngành cơ khí. If you have any questions, please don't be shy and raise your voice. Nếu mà các bạn có bất kỳ câu hỏi nào thì hãy giơ tay. Okay, I'll see you in my workshop. Hẹn gặp lại các bạn trong các xưởng ạ. And now please welcome Mr. Robert Teisel from Automotive Workshop. Good afternoon, ladies and gentlemen, beloved students and representatives of the CΔUN19. Chào tất cả các vị đại biểu, các thầy cô, chào tất cả các anh em ở đây. I want to explain and talk about something now about the automotive engineering through three main steps. Có mặt trong buổi nói chuyện ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ với tất cả các anh em ở đây câu chuyện về ngành công nghiệp ô tô và có 3 ý chính trong bài của mình ngày hôm nay. The first step is the general development of automotive engineering at work. Đầu tiên thì mình muốn chia sẻ với các bạn về sự phát triển của ngành công nghiệp ô tô ngày nay. The second are the requirements and the job possibilities after the automotive education. Và nội dung thứ hai là mình muốn trao đổi với các bạn về yêu cầu cũng như về triển vọng nghề nghiệp khi mà các bạn học ngành công nghiệp ô tô. And something about my personal impressions and experience in my job and here in Vietnam in school number 9. Và cuối cùng thì mình muốn chia sẻ với các bạn về câu chuyện khi mà mình làm việc cùng kỹ sư ô tô và những trải nghiệm của mình khi ở Việt Nam tại trường dạy nghề CΔUN19 của Bộ Phòng. The automotive business area is one of the biggest service fields all over the world. If we see outside on the streets, if we look to the television, we just see a lot of cars, machines who transport and who help us to become a better plus current way of life. Như các bạn có thể thấy thì là ngành công nghiệp ô tô là một trong những ngành công nghiệp quan trọng nhất hiện nay. Và nếu như các bạn đi ra đường thì các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều xe ô tô, rất nhiều xe vận tải các thiết bị, các loại máy móc. Especially in Asian countries and in Vietnam, that field is expanding day by day, month by month. Và đặc biệt là ở khu vực châu Á như là ở Việt Nam thì các bạn sẽ thấy ngành công nghiệp ô tô đang phát triển từng ngày một. Wherever cities are growing and the economy is rising up, the automotive mobility is irreplaceable. Và các bạn có thể thấy là ở bất cứ đâu khi mà các bạn thấy ở nơi đó có nền kinh tế phát triển thì vai trò của ngành công nghiệp ô tô là không thể thay thế được. They go together hand by hand because without automotive mobility and force, there is no chance for an economy growing. Và như các bạn thấy là sự phát triển của kinh tế sẽ song hành cùng với sự phát triển của ngành công nghiệp ô tô và
Và nếu như không có sự phát triển của ngành công nghiệp ô tô và ngành công nghiệp vận tải thì không thể có cơ hội để chúng ta phát triển kinh tế. In the European and Western countries, the automotive sector is often involved in different kind of situations and conditions, especially for power fuel efficiency, safety efficiency, and environment efficiency. That's a very, very important points. Và như các bạn đã biết là ở những nước phát triển, đặc biệt là nước châu Âu, thì ngành công nghiệp ô tô hiện nay đã phát triển đến tới đỉnh cao và họ gần như là đạt tới trình độ thứ nhất họ làm về vận hành tối đa và sử dụng nhiên liệu một cách hiệu quả nhất cũng như là thân thiện với môi trường. My personal opinion and point of view is that the automotive sector will become in Vietnam, here in Vietnam a very important value in the future. Và theo cá nhân tôi thấy thì triển vọng phát triển ngành công nghiệp ô tô ở Việt Nam là rất lớn. Now I want to talk something about the drivers and job possibilities in the automotive sector. Và bây giờ mình sẽ tiếp tục nói với các anh em một chút về những yêu cầu khi mà các bạn muốn trở thành một người thợ sửa chữa ô tô giỏi, và đồng thời giới thiệu một chút với các bạn ở đây về triển vọng nghề nghiệp của các bạn khi các bạn học về ngành công nghiệp ô tô. To become an automotive engineer, technician or student, there are some skills and characteristics really necessary. Và để trở thành một người thợ sửa chữa ô tô giỏi thì có một số những kỹ năng mà bản thân tôi thấy rất quan trọng. The first of all is the passion to the profession. If you really like and love cars, motorbikes, and that kind of mobility. Và điều đầu tiên rất quan trọng đó là điều đam mê để trở thành một người thợ giỏi. Đam mê, có điều đam mê đối với xe ô tô, đối với xe máy. Có nghĩa là giống như các bạn ra bên ngoài các bạn nhìn thấy một cô gái đẹp, đầu tiên là các bạn phải yêu một cưới ấy. To be technically interested and always motivated to learn about new development systems in the car is also necessary, because the automotive sector and the automotive technology never sleep. The developed engineering sectors of each manufacturer nearly creates every month or every 2 or 3 months new systems. They try to develop old systems, and there's always a big change and a big movement. Và điều thứ hai rất là quan trọng đó là điều đam mê học hỏi cái mới, bởi vì như các bạn biết là ngành công nghiệp ô tô là một ngành rất là lớn và nó phát triển từng ngày một. Vì vậy để trở thành một người thợ giỏi thì các bạn phải không ngừng học hỏi, không ngừng trau dồi kiến thức. If you pass the apprenticeship training and education in automotive, well, there are several job possibilities in that field. Sau khi các bạn kết thúc một khóa học về công nghiệp ô tô, công nghệ ô tô thì sẽ có rất là nhiều triển vọng nghề nghiệp của các bạn. It's possible to work at cars maintenance workshops. Các bạn có thể làm việc ở những cái xưởng bảo hành, ở xưởng xe ô tô như các bạn có thể nhìn thấy trên slide. It's possible to work in the truck factory, truck heavy duty transport sector. Và đồng thời các bạn có thể làm việc ở những cái xưởng ô tô tải. If the economy is growing and cities rise up, there are always used a lot of earth grounding machines. Và đặc biệt là trong điều kiện mà ngành xây dựng phát triển thì các bạn còn có khả năng làm việc trong cái lĩnh vực đối với các loại xe chuyên dụng. And in some Western countries, we see already motorsport, car racing, motorcycle, motorbike racing. It's very famous. It's also a field of duty. It's also a possibility. If you're motivated and if you're following the systems, that you can get a chance to work in that kind of field. Và như các bạn ở đây đã thấy thì đối với các nước châu Âu thì các nước châu Âu cũng rất là phát triển về ngành công nghiệp ô tô nói riêng, và các bạn sẽ thấy rất là nhiều những loại xe thể thao và đồng thời các loại xe mô tô nữa. Và nếu như các bạn học tập tốt thì các bạn sẽ có cơ hội để làm việc trong lĩnh vực này. Now I want to say something about my personal story. When I was taking a decision to become an automotive
automotive engineering sector was giving to me more than experience. Khi mà mình học công nghệ ô tô thì những gì mình học mang lại cho mình không chỉ về công việc. That sector gave me also the chance, possibility, opportunity to travel to many countries all over the world. Nó còn mang lại cho mình cái cơ hội được đi rất nhiều nước trên thế giới. And become close to other cultures, to other humans, and that kind of living. Và khi mà mình tới các nước khác nhau thì chính cái ngành công nghệ ô tô của mình học đã mang mình đến nhiều nước khác nhau, mình được biết nhiều hơn về những nền văn hóa khác nhau và những con người khác nhau. That is the reason why I really appreciate and why I'm really thankful that many years before, many years ago, I take the decision to start to work by automotive. Và đó chính là lý do tại sao mà đến bây giờ tôi vẫn còn cảm thấy rất là vui, cảm thấy cái quyết định chọn học về công nghệ ô tô ngày xưa của tôi là quyết định chính xác. Here in Vietnam, at school number 9, we have a workshop with very good and special tools where you can do almost all maintenance on cars. Và ở đây ở trường dạy nghề trung cấp nghề số 19 và ở ô tô của mình thì hiện nay thì công của mình là xưởng được trang bị rất là nhiều loại máy móc hiện đại. The tools are on the newest level and the quality is quite very good. Và chất lượng của những thiết bị máy móc này là rất hiện đại và đạt tiêu chuẩn châu Âu. But the most important point is to have good teachers and teachers with a lot of experience. Và điều quan trọng nhất các bạn ạ, không phải là máy móc mà là các thầy cô ở đây, họ là những thầy cô rất giỏi và có kinh nghiệm. Here in my workshop of automotive, I really meet very professional teachers with deeply competent knowledge. Và ở xưởng ô tô tại trường số 19 này thì tôi đã có cơ hội để gặp gỡ với những người thầy có kiến thức rất giỏi. Họ là những người thầy đáng kính các bạn. Who are motivated day by day and where I see they are really like to teach, like to get some information, knowledge and are very interested into all the systems. Và với trải nghiệm của tôi ở trường số 19 trong một tháng vừa qua thì tôi nhận thấy họ là những người thầy rất ham học hỏi, rất ham hiểu biết và rất mong muốn được truyền đạt những kiến thức mà họ đã được học đến tất cả các bạn học sinh. I was really surprised, but that makes easy for us and easy for me. Và tôi rất là ngạc nhiên bởi vì là khi mà tôi gặp gỡ những cái thầy ở đây thì họ rất là giỏi và điều đó giúp tôi rất là nhiều trong quá trình chuyển giao công nghệ. So therefore, if anybody of you take a decision to become a mechanic engineer student here in this school with the professional teachers, you will get the knowledge you will need that you become afterwards a big chance to go through the life, to have an incoming, and with a little bit of luck to become to a development factory, development manufacturer if in Vietnam one day they start to build up an own automotive sector with own Vietnamese manufacturers, like in Europe and the Western countries. Và sau đó nếu như các bạn đã lựa chọn học ngành công nghiệp ô tô thì đây là một địa điểm, là một nơi lý tưởng để cho các bạn học. Để sau này khi các bạn đã thành nghề, các bạn còn có cơ hội mở rộng nhìn về tương lai của các bạn có thể một ngày nào đó Việt Nam chúng ta cũng có thể sản xuất một loại ô tô mang thương hiệu của chính người Việt Nam chúng ta. Có bạn nào ở đây có câu hỏi không? Dạ vâng ạ. Is that everything is possible and even women can learn and can become an automotive engineer. Of course. Theo cá nhân tôi thì không gì là không thể cả. Và đương nhiên nếu như bạn là con gái, bạn có thể học công nghệ ô tô nếu bạn muốn. It wouldn't depend if you are a woman
young and old. It depends about the passion for that profession. Điều quan trọng không phải là bạn là con gái, bạn là con trai, mà điều quan trọng như mình đã nói đó là niềm đam mê với ngành công nghiệp STEM bạn ạ. Tôi có câu hỏi là bây giờ trong ngành giáo dục thì được phân thành mấy loại và tiềm năng kinh tế của từng loại. Tiềm năng kinh tế tức là tiềm năng triển vọng về nghề nghiệp hay là tiềm năng về lương hả bạn? There are already a lot of possibilities. There are some huge sectors, some car workshop maintenance sectors of each manufacturer who you see on the street. Như các bạn có thể thấy ngoài kia thì đầu tiên các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều xưởng ngoài kia và ngành công nghiệp có thể cái lĩnh vực nghề nghiệp của bạn ấy sẽ rất là lớn và nhiều chia thì là nhiều phân nhánh nhỏ hơn và những bạn thấy ở ngoài kia nghe rất là nhiều xưởng bảo dưỡng. There are a big possibility with trucks and heavy duty transports. It's a big segment, a big sector. Ví dụ như là các bạn có thể làm việc với xe tải. I need to clarify. I just want to know if we want to study automotive engineering, how many branches they are divided in automotive engineering, and say electrical or. Sorry, I misunderstand your question. Xin lỗi vì nghe hiểu nó không của bạn. There are three big sectors. The first is the mechanic side. The second sector is the electricity side. And body and paint. There are three apprenticeship trainings. Three big points, main points by the automotive engineer. Có thể ban đầu là anh ấy hiểu được với câu hỏi của bạn. Về cái câu hỏi của bạn là bạn nói câu hỏi về khi mà bạn học công nghiệp ô tô thì anh trả lời là khi bạn học về công nghiệp ô tô thì công nghiệp ô tô sẽ được chia ra ba nhánh lớn. Thứ nhất đó là học về phần điện, thứ hai đó là học về phần cơ và thứ ba đó là học về phần cung cấp ạ. And job opportunities as well as salaries for each branches. The job possibility opportunity and salary possibility opportunity is in an economically growing country like Vietnam. Very good, very good. So therefore, I think there will be a good future with some salary and other things can come good. Đối với khi nếu như bạn muốn biết chính xác mình không thể trả lời được cho bạn được trong điều kiện ở Việt Nam, thế nhưng mà mình có thể nói đó là Việt Nam là một kinh tế mới nổi, do vậy là bản thân mình nghĩ sẽ có rất là nhiều cơ hội và triển vọng việc làm cho các bạn khi các bạn không hiểu. Any more questions? Có bạn nào có câu hỏi gì nữa không ạ? And I wish you all a nice afternoon and I see several of you after in the workshop automotive. Nếu như không có câu hỏi nào thì chào các bạn, cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn tại xưởng ô tô.
heard, but he still come to the stage and have the student with the presentation, and he's been very lucky for all the students here. Hy vọng là sau buổi học này các các em xuống tham quan các xưởng thực hành sẽ được trực tiếp nhìn thấy máy móc và có những câu hỏi gì các em sẽ hỏi trực tiếp. Và sau buổi này thì các em không những học tìm hiểu về ngành nghề, học thêm được cái tinh thần làm việc của các chuyên gia và học thêm những cái phẩm chất của những người thợ lành nghề sau khi mà các em đã chọn nghề. So now we are going to workshop, and the student, if you have any question, you can ask the instructor during our trip. Vâng, và lần nữa lại xin cảm ơn Trung tá Vũ Quang Minh là người chấp nối cho chúng tôi với lại các chuyên gia và các phiên dịch viên hoàn thành cái công việc của chiều hôm nay. Cảm ơn các phiên dịch viên. Và sau đây thì mời các chuyên gia về các xưởng để chúng tôi sẽ dẫn học sinh đến từng xưởng để hy vọng được các chuyên gia thấy được về. And I also would like to thank Mr. Ming for becoming a bridge between the school and the instructor and the instructors. And for our class, I would like to thank the instructor for coming today. Và một lần nữa xin trân trọng cảm ơn. Và các học sinh còn lại đây để các phiên dịch và các chuyên gia về các nhà sản phẩm. Các học sinh ngồi đây để cô giáo giám đốc trung tâm sẽ hướng dẫn các em cách thức đường đi và kỷ luật trong quá trình tham quan nhà xưởng. Có câu với các cô giáo của trung tâm có lời khen ngợi tất cả các em học sinh khóa 2 hôm nay rất nghiêm túc, nhiệt tình, có trách nhiệm và tiếp thu bài tốt. Là lớp K2A và K2D do cô giáo Nguyễn Ngọc là trưởng đoàn. Các em đã bắt đầu. Các em lại ngồi xuống. Các em bắt đầu ở hội trường B này, các em đi sang ở nhà xưởng hàn hay tầng 2, sau đó các em sang xưởng điện lạnh, viện công nghiệp ở tầng 3, rồi sau đó các em xuống tầng 1 ở phát đòn kim loại ở tầng 1, sau đó các em lên tầng 2 và cuối cùng là các em lên tầng 3 ở điện công nghiệp. Đoàn thứ hai này do cô Nga, cô Ngân Nga và cô Huyền. Mời cô Thanh Di cùng với. Nếu mà ta khô nước này cái sinh nhiệt nóng thì cái khoan nó sẽ hỏng mất đi. Đây là ta nhiệt là mát để mát cái khoan này. Nhá, cho mình nghe xong đấy. Ngoài cả hàn cổng hoặc là hàn nhà, hàn bề kèo, đây là cái hàn hồ quang. Nhé. Đây là cái sàn hàn. Bảo là bố cho mình trong quá trình hàn.
phát luôn. Đấy, cắt tiếng cái đàn. Nếu các bạn nữa đi học nghề đấy, các bạn có thể thiết kế những cái mô hình tùy ý của mình thôi. Có thể bạn gái là người yêu đúng không? Bạn trai đi đây ạ. Then we go to the heat exchangers, filters, and then we go to our expansion valve. Here it is, warm here and cold here. Như ở cái van này, cái van này có cái van đầu tư của mình. Với điều hòa này đấy, nó có hai chức năng. Đã thực mở ra để cho các em thấy là thực phát triển. Và đây là càng lạnh, tức là càng chúng ta vẫn hay nắp trong nhà đúng không? Đây là càng nóng. Ra này thì chúng ta còn nắp ở ngoài vời. Đến khi mùa đông đúng không? Mùa đông để có sự tức là cái ban đảo chiều này tất cả các nguyên lý là do ban đảo chiều nó rồi và làm này thế này và làm này thế này. Như đây là tôi đang vận hành nhà nên là trong nhà tức là làm nhỏ này đây là điều hòa hai chiều. Sau này mà muốn các bạn đầy đủ kỹ năng chúng ta có thể sửa chữa bảo trì lắp đặt tất cả các hệ thống này như là điều hòa lạnh thậm chí là có thể kho lạnh rồi là kho bảo quản kho bảo trai gọi là dê cần đúng không? Cuối hiện tại là trường của ta thì đã và đang tập trung cao đẳng cái ngành nghề ta thì là ngành điện thành thì ngoài chúng ta thì chúng ta cũng được học tìm hiểu và nghiên cứu về vấn đề ngành nông nghiệp thì các em sau này đến trường các em học thì sẽ được học về ngành công nghiệp tức là khu nhỏ của hệ thống ngành công nghiệp. Ví dụ như trong trường mình là khóa đào tạo hiện tại bây giờ là khóa đào tạo của mình nhưng mà sau này các em vào các trường đúng không, các em là đang ở ngoài đông sau này ra trường thì lên đây học thì cái đó thì chắc là trường mình cũng nên cao đẳng các em có thể cao đẳng về thì nó chuyên sâu hơn về ngành
thing is we compress. Như các em có thể thấy thì đây là của cái nén. Cái nén thì nó sẽ nén khí từ đây và qua cái đường này nó sẽ đây nhiệt độ là 70 độ. Sau đây phải áp cao thì mỗi chất ở đây nó sẽ nóng và nó sẽ lỏng. On this high pressure, we get rid of the heat energy which is in here. Ở đây mà áp suất cao thì bên này sẽ năng lượng nóng và nhiệt độ của cái đường ống này sẽ vào khoảng 38 độ C. And here is our expansion valve where we drop the pressure again. Và đây các em nhìn là cái hình như là cái nơ này sẽ là van tiết lưu, trong điện lạnh thì sẽ gọi là van tiết lưu. And due to this drop of pressure, the refrigerant wants to get heat. It needs to get heat to be able to evaporate. And this is why it's getting cold here. Và khi mà áp suất nó xuống thấp thì đấy là lý do tại sao mà đến cái đường ống này nó cần làm nóng lại để mà cái tạo này xuất hiện. These are about the temperature. Ở đây và đến cái đoạn này cái đường ống này như em thấy thì nó chỉ có nhiệt độ ở đoạn này chỉ còn là 8 độ C là So if you want to learn more, you know where you can learn more. Nếu mà các em muốn tìm hiểu thêm thì đây là anh giới thiệu cái cơ bản nhất, cái sơ đồ cơ bản nhất về hệ thống làm lạnh của bạn. Nó chỉ bao gồm cái bên nén, cái van tiết lưu, đây là dàn ngưng, đây là dàn bay thôi. Đây là cái đơn giản nhất. Sau này nếu mà các em có đầy đủ bài trang thì các em sẽ xem và thực hành với những cái phức tạp hơn. And in practice, they can have a look at the same system here in the. Ở đây là lý thuyết, còn nếu các em muốn thực hành thì ở bên kia mình có một hệ thống tương tự như thế này. Và sau đấy, đây là cái mình gọi nôm na để các em dễ hiểu. Cái vẽ rộng. Đây là cái mắt ga mình có thể quan sát. Ví dụ như là nếu mà nó có bong bóng nổi lên, tức là môi chất nó đang sôi ở trong. So on the high pressure side, we have a pressure of 8 bar. Đây là cái đường, đây là đồng hồ đo áp suất cao. Đây On the low pressure side, we have 1 bar. Thì áp suất cao thì đây, ví dụ như đây thì chỉ có 3 đây. Đây là 3. And here you can read the temperature because the temperature is always related to the pressure. Và đây ngoài việc các em có thể đọc được cái áp suất, mình có thể đọc cả nhiệt độ vì áp suất và nhiệt độ luôn có sự liên quan đến nhau. Here we have 30 degree and here we have minus 10. Và ở đây thì 83 sẽ tương ứng với cả 30 độ C, còn ở đây nếu mà 13 tương ứng với cả âm 10 độ. And because the liquid refrigerant will drop to this pressure here, it expands, it's getting cold. Here it's warm, here it's cold. Đây có sự khác biệt, ở đây là em vừa vào đây có thể vào đây thấy cái đường này môi chất ở đây thì nó dạng ẩm, nhưng mà đến đây thì nó lại lạnh vì nó có sự chênh lệch áp suất, nên là đây. Then it goes inside our heat exchanger where it's getting cold. What is the cooling room? Đây là cái phòng nóng lạnh đúng không? It has a low. Ở trong đấy áp suất nó thấp nên là nó sẽ đẩy Here's a heat exchanger. It's just for efficiency. Vậy nên là vấn đề là chúng mình cần dùng thêm đây gọi là cái thiết bị trao đổi nhiệt. Nó sẽ có hai đường, song song một đường là dẫn áp suất thấp, đường dẫn cao, ngược chiều nhau như thế này. And we go back in the compressor. Đây các em bây giờ Of high pressure again, which brings it to high pressure. We get rid of the energy we just took here at a different level. Khi mà cái này, khi mà áp suất ở cái máy nén này thay đổi lên, nó bây giờ nó áp suất cao thì nó cũng được thay đổi cái hoạt động của cái. Here we have to get rid of the ice here. And yeah. Và với những cái hệ thống mà làm lạnh lớn hơn thì nó sẽ kèm theo những cái vấn đề tương đồng như thế cũng sẽ lớn hơn. And we have compressors like the one that is opened in front there, just with this size. Như ở xưởng em có thấy thì ở xưởng mình có mở ra một cái máy nén nhỏ nhỏ đấy, nhưng mà trên thực tế thì mình sẽ dùng những cái loại kiểu lớn hơn đúng không? Đấy chỉ là cái demo để các em có thể quan sát xem nó trong nó cấu tạo như nào ấy.
đây là cái hệ thống mà kiểu thiết kế này, sau này mình nhìn vào đây mình đặt có thể lắp đặt cái hệ thống. Anh ấy đang lắp lại bánh xe xong rồi bỏ xuống không? Ở dưới thì có vào lốp, tại sao nó vào lốp? Là xong rồi. It's a tire in the rim during the rotation. Dynamic forces and stability forces. Whatever that means. If you didn't make a maintenance on car, the whole car is wobbling. Không hề, cái cầu đang có vấn đề tại cầu. Đang chờ chúng ta. Cầu này lên không? Trên ra này không được à? Xuống. Đưa ra, xa quá, sâu quá. Đây nè. Trong người ta làm có đây mà trồng cái thì sao? Kiểm tra về giả sử như bây giờ có một cái máy chẩn đoán xe ở trong kia thì để chẩn đoán một loại xe riêng như là Toyota hoặc là một riêng Chevrolet riêng rất sâu với mỗi một cái nhà sản xuất và thiết kế hỏi có những chi tiết kỹ thuật riêng của loại xe đó, và đôi khi để làm việc trong cái xưởng như Toyota thì các em phải cần có cái thời gian gọi riêng. He wants to ask you, are there many differences between the sport cars and the outfit on the street? There's always the focus on foam, on exhaust efficiency, together with the combustion efficiency. It means in the exhaust system, all the manufacturers try that get as less as bad things out, and it don't waste too much the environment. The systems for brakes, the systems for suspension, the engine, is completely different than the sport car. Completely different. Because in the sport car, sport engine racing, there is just one important question: who is the fastest, and not the efficiency. Phải dàn hàng chứ anh. Tất cả những việc này thì nó là Không ngờ rằng là khoa của thầy chính rất bạn đã bổ tối đa. Thầy giáo được Robert là anh em ấy, anh em Việt Nam của bạn ấy. Thầy trưởng khoa phải dẫn đầu chứ. Con này là phải Tương lai gần đến cái xe thầy điểm nhận như thế này hóa 25% điểm này là báo biểu lên đèn, có nghĩa là cái thẻ quay của em sẽ lại cân chỉnh lại sao cho hai bên nó